Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Cho đến một ngày, một thây ma bắt chước giọng nói của con người, dụ dỗ chúng tôi ra ngoài. Tên tôi là Mặc Ngư, là một nhân viên văn phòng bán mình cho tư bản. Hôm nay tôi vẫn như thường lệ, làm thêm đến 10 giờ tối. Vội vã lên chuyến tàu điện ngầm cuối cùng, quay lại nhà thuê. Vừa tắm xong, tôi thấy điện thoại nhận được một tin nhắn. Là tin nhắn từ lớp trưởng của trường trung học, mau mua đủ đồ ăn, trốn đi. Một câu nói ngắn gọn khiến tôi nhận ra có chuyện gì đó. Tôi trực tiếp gọi lại bằng điện thoại. Điện thoại vừa gọi, bên kia nhanh chóng kết nối. Không đợi tôi hỏi, rồi có một giọng nói lo lắng và sợ hãi vang lên. Tiểu Mặc, mau mua đồ ăn rồi trốn đi, càng nhiều càng tốt. Chuyện gì vậy? Không phải cậu đang ở nước ngoài sao? Tôi không thể giải thích cho cậu ngay bây giờ. Nghe lời tôi, lời chưa nói xong bị ngắt, khiến tôi hoảng sợ. Lớp trưởng và tôi là bạn thân thời trung học. Tôi tin những gì cô ấy nói. Nhưng tôi chỉ là một nhân viên bình thường, làm việc chưa đầy 2 năm, một tháng chỉ kiếm được 3-4 nghìn tệ tiền lương. Làm sao có nhiều tiền như vậy để mua nhiều đồ ăn? Tôi cộng tất cả tiền trên điện thoại lại với nhau, chỉ có 2 vạn tệ thôi. Vì vậy, tôi đã dùng toàn bộ số tiền bên trong. 5 vạn tệ chắc là đủ rồi. Tôi đã xin nghỉ phép với ông chủ trong đêm, đóng gói đồ đạc. Lái xe của tôi là xe 4 bánh điện đã qua sử dụng lâu rồi không lái. Về quê. Sau khi về đến nhà, tôi mới thấy lớp trưởng lại gửi cho tôi mấy tin nhắn nữa. Bên này có virus bị rò rỉ, 3 thành phố đã thất thủ. Nhanh nhất khoảng 1 tháng sẽ lan ra trong nước. Cậu mau trốn đi. Tiếp theo là một số video cô ấy gửi. Trên đây là một số người có thân thể bị mất, đang ăn cái gì đó như địa ngục. Tôi ngồi trong xe vài phút, mới gọi cho mẹ, bảo bà ấy giúp tôi mở cửa. Tiểu Mặc, sao con về rồi? Tôi cầm điện thoại, do dự không biết có nên đưa video cho mẹ xem không. Mẹ nhìn điện thoại của tôi, nói, đứa nhóc này, con lại đổi điện thoại mới rồi. Đúng vậy, trước đây điện thoại di động quay video hơi mờ, con liền đổi một cái mới. Còn cái cũ của con thì sao? Cái cũ đương nhiên ngay lập tức gửi đến FPT chuyển để tái chế. Đã bán hơn 4.400 tệ, nhà họ giá cả hợp lý, gửi tiền nhanh và dứt khoát. Bây giờ chuyển không chỉ nhận điện thoại di động, ngay cả những thứ xa xỉ như túi Envy và đồng hồ đeo tay. Ngoài ra còn có các thiết bị chụp ảnh như máy ảnh, có thể tái chế được luôn. Lợi dụng cái cũ vẫn còn giá trị. Tái chế đồ cũ tôi khuyên bạn nên dùng FPT. Cuối cùng tôi sợ mẹ tôi không tin, vẫn không cho bà ấy xem video. Dù sao chuyện này đối với bà ấy quá không thể tưởng tượng nổi. Nhà tôi ở nông thôn, ngôi nhà đã 20-30 năm rồi. Đừng nói về thây ma nữa, do lớn hơn một chút, tôi cũng cảm thấy hàng rào sắp đổ xuống. Nhà không có tiền, trốn ở đâu với mẹ đây? Trở thành điều tôi lo lắng nhất lúc này. Tiểu Mặc, muộn thế này rồi, có muốn đi ngủ trước không? Giọng nói nhẹ nhàng của mẹ tạm thời xoa dịu nỗi sợ hãi trong lòng tôi. Bố chê tôi là con gái. 1 tháng sau khi tôi sinh ra, ông ta liền bỏ chúng tôi lại. Tôi về phòng mình. Qua khe cửa nhìn thấy đèn trong phòng khách tắt đi. Tôi lấy điện thoại ra, để tiết kiệm tiền. Tôi mở FPT mộ bối mượn trước trả sau. Tôi đã mua rất nhiều bột gạo, ngũ cốc và dầu trên đó, và chuyển phát nhanh về địa chỉ trong thị trấn. Như vậy cũng tránh được có người trực tiếp đến nhà tôi, nhìn chằm chằm đồ của tôi. Ngoại trừ bột gạo, ngũ cốc và dầu, tôi còn mua các loại gia vị trên đó. Mì khô, trứng, các loại rau khô chống bảo quản, rau củ, thịt xông khói đóng gói chân không và các loại xúc xích, dăm bông, trái cây đóng hộp, mì ăn liền. Tôi đã mua rất nhiều đồ ăn nhẹ và đồ uống. Sau khi đặt hàng, tôi sẽ liên hệ với nhân viên tư vấn khách hàng để giao hàng khẩn cấp. Chi phí vận chuyển tự trả. Ngay sau đó là quần lót dùng một lần, đồ vệ sinh cá nhân. Đã mua 50 sạc dự phòng, một Asiber dung lượng siêu lớn, 4,5 lít, nước đóng chai. Tôi chọn Di Bảo rẻ nhất. Giao tiếp với người bán, nói mình muốn mở một siêu thị trong làng. Đã mua 100 thùng, tặng cho tôi 3 phần, một kiện 4 thùng. 412 thùng là đủ rồi. Sau khi nhìn thấy trang đặt hàng thành công, tôi mới tắt điện thoại đi ngủ. Trời chưa sáng tôi đã thức dậy rồi. Tôi lái xe quanh làng, vô tình vào núi. Những ngọn núi trong buổi sáng đầy sương mù, cây nhiều là nơi tốt để tránh đám đông và thây ma. Khi lái xe về nhà, gặp được mẹ đi làm trên núi. Bà ấy mang cuốc, cơ thể gầy yếu khiến trái tim tôi đau đớn. Sáng sớm, con làm gì ở đây? Về nhà ngủ đi. Mẹ luôn yêu thương con cái của mình. Tôi cũng vậy. Tôi đỗ xe bên đường, xuống xe cùng bà ấy ra đồng. Lúc đầu bà ấy không muốn tôi về nhà nghỉ ngơi. Lúc trước con không phải ngày nào cũng làm việc như vậy với mẹ sao? Mẹ không nói gì được tôi, vẫn đưa tôi lên ở đỉnh núi. Chỉ một mảnh đất là của nhà tôi. Tôi nhớ khi còn nhỏ, tôi cùng mẹ lên núi làm việc, có một cái hang cách đó không xa. Nếu cái hang đó vẫn còn đó, vậy có thể dùng được không? Trở thành nơi tôi và mẹ trú ẩn. Tôi và mẹ ở hộ ngoài. Lúc đầu chia đất, đương nhiên là chia cho nhà tôi nơi khó khăn nhất và xa nhất, cho nên cái hang này hẳn là sẽ không có ai phát hiện.
Mẹ không nỡ cho tôi làm việc. Tôi vẫn như trước, lấy lý do đi hái trái cây dại, chạy đi tìm cái hang đó. Bởi vì lâu rồi không đến, tìm mãi mới tìm được lối vào hang. Cuối cùng nói thêm một câu nữa, trước khi đổi mới máy cũ nhất định phải đánh giá trước. Tái chế đồ cũ tôi khuyên bạn nên dùng chuyển. Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Cho đến một ngày, một thây ma bắt trước người, âm thanh của nó dụ dỗ chúng tôi ra ngoài, vào trong hang trống rỗng. Mặt đất vẫn còn phẳng. Bên ngoài hang là vách đá, dưới vách đá là đường cao tốc. Như vậy cũng tiện cho tôi quan sát tình hình bên ngoài. Tôi lấy điện thoại di động chụp ảnh toàn bộ hang động. Sau khi chuẩn bị về nhà, rồi lên kế hoạch sắp xếp như thế nào. Sau khi về nhà, tôi lo lắng đã gửi tin nhắn cho lớp trưởng. Hỏi cô ấy tình hình hiện tại như thế nào. Cô ấy có gặp nguy hiểm không? Có về được không? Nhưng không có trả lời. Buổi chiều tôi ra đường mua 5 bình gaxi. Và mua 2 bếp ga. Mua tấm pin mặt trời. May mà lối vào hang động ở gần đỉnh núi. Xe có thể đi được. Tôi đỗ xe trên đường gần hang động. Làm hết sức mình để chuyển tất cả các bình gaxi vào. 3 ngày sau, chuyển phát nhanh tôi mua lần lượt bắt đầu đến rồi. Hàng ngày tôi đều ra ngoài vào buổi chiều. Cũng may là mùa hè, tôi cố tình mang theo mặt nạ chống nắng để lấy chuyển phát nhanh, để không ai biết tôi. Hàng ngày tôi đều lén đem đồ, vận chuyển đến hang động. Dần dần không gian bên trong bị tôi lấp đầy. Thời gian cũng càng ngày càng căng thẳng. Tôi liên tục gửi rất nhiều tin nhắn cho lớp trưởng, nhưng cô ấy không bao giờ trả lời tôi nữa. Sau khi chuyển phát nhanh được chuyển hết hoàn toàn, tôi đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời mua một cái lều. Ngoài ra còn có một kính thiên văn. Tôi dùng thời gian cả ngày, lại đi mua các loại thuốc thông thường, còn đi mua cỏ mô phỏng và một số đồ lặt vặt. Đi ngang qua cửa hàng hạt lại giống, mua đủ loại hạt rau và trái cây. Và đất trồng rau tôi đã làm ở trong hang từ lâu rồi. Mua 10 mấy con gà rutin, để không để âm thanh của gà rutin lộ vị trí. Tôi đã cách âm cho hộp nuôi. Cuối cùng đã mua một vài bộ lọc và rất nhiều bông lọc. Số tiền trên người cũng chỉ còn lại hơn 1.000 tệ. Mấy ngày nay tôi phát hiện trong hang có một khe hở, luôn nhỏ giọt. Chắc là nước suối trên núi. Cho dù không thể uống cũng có thể dùng làm nước sinh hoạt. Sau khi tất cả mọi thứ được chuyển đi, tôi ngồi trong xe đọc tin nhắn điện thoại. Đột nhiên một cái tìm kiếm nóng làm tôi sợ hãi. Một vụ bệnh dại cắn người trên tàu điện ngầm. Tôi mở video để xem. Kẻ cắn kia mắt trắng bệch, bị nhiều người đè xuống đất. Chưa được nửa tháng, đã lan sang trong nước rồi sao? Tôi vội vàng về nhà thu dọn đồ đạc. Thấy tôi đóng gói đồ đạc, mẹ tưởng tôi phải đi rồi, nắm chặt tay tôi. Tiểu Mạc, là phải quay lại làm việc sao? Mẹ đi lấy đồ quan trọng đi. Tất cả những thứ quan trọng đều phải lấy hết. Mẹ tôi đã ngơ ngác bởi những gì tôi nói, mở miệng còn muốn hỏi thêm cái gì nữa. Mẹ đi đi, con sẽ giải thích cho mẹ sau. Mẹ nghe lời tôi. Vẫn là ngoan ngoãn trở về phòng của mình, đóng gói đồ đạc. 1 tiếng sau, tôi đóng gói đầy đủ 3 cái vali, cho vào xe, đưa mẹ ra khỏi làng. Sau khi vào núi, mẹ càng ngơ ngác hơn. Sau khoảng 10 phút, xe dừng ở cửa động núi. Khi tôi đưa mẹ vào hang, bà ấy ngơ ngác nhìn chằm chằm bởi những gì bên trong. Tiểu Mặc, con đang làm gì thế? Mẹ đợi con ở đây. Con sẽ xử lý chiếc xe và quay lại. Khi con quay lại, con sẽ giải thích cho mẹ, được không? Tôi biết bà ấy có rất nhiều câu hỏi, nhưng xe không xử lý, chúng tôi dễ bị phát hiện. Sau khi xác nhận hết lần này đến lần khác, mẹ tôi hứa tôi sẽ mới nhanh chóng lái xe đến cây cầu ở lối vào làng. Xe không khóa, chìa khóa xe cũng ở trên đó. Tôi cố tình để mấy chai nước và bánh quy nén vào. Ngoài ra, tôi còn để mấy con dao ở ghế sau. Mặc dù nhỏ cũng may có thể tự vệ. Nếu ai cần, có thể cứu mạng họ. Tôi cầm cái hộp lớn đầy đinh ở dưới chân núi rắc xuống. Rắc khoảng một nửa, tôi nghe thấy trong làng không biết là nhà ai, có một tiếng hét. Mơ hồ nhìn thấy cách đó không xa, không biết bà nào bị một người đẩy ngã xuống đất. Nhưng dưới ánh đèn đường, mơ hồ nhìn thấy máu phun ra. Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Động tác ném đinh trên tay tôi tăng tốc. Nhưng tôi sợ, quyết định cất hộp đinh đi và chạy đi. Khi chạy đến hang, nhìn thấy mẹ tôi đang đợi tôi ở cửa. Tôi vội vàng kéo bà ấy vào. Trong hang tôi thu dọn một đống đá. Tôi nhanh chóng nhặt từng viên đá một, chặn lỗ lại. Mẹ tôi đứng bên cạnh lo lắng nhìn tôi. Mẹ, xác sống đang đến. Bà ấy không hiểu thế nào là xác sống, chỉ hỏi tôi chuyện gì đã xảy ra. Tôi mới nói sự việc với mẹ tôi. Trên mặt bà ấy từ không hiểu đến khiếp sợ, và có một tia sợ hãi. Sợ bà ấy không tin. Tôi còn mở video lớp trưởng gửi cho tôi cho bà ấy xem. Chưa xem xong, bà ấy liền đẩy tay tôi ra.
không, làm người ta sợ chết khiếp. Mẹ, chúng ta phải trốn ở đây. Chờ quốc gia giải cứu chúng ta, nếu không chúng ta chỉ có thể giống như những thứ này. Bà ấy gật đầu, hiểu tại sao tôi lại vội vàng như vậy. Khả năng thích ứng của mẹ tốt hơn tôi tưởng. Vài phút sau, bà ấy đứng dậy đi nhìn hàng tồn của tôi. Tôi cũng không rảnh rỗi, cầm kính thiên văn tự mua, quan sát tình hình bên ngoài. Xe trên đường cao tốc hiện đang chạy bình thường. Nhưng số xe nhiều gấp mấy lần bình thường. Thỉnh thoảng còn có thể nghe thấy mấy tiếng còi. Xem ra chỉ mới xảy ra, không phải là sự sụp đổ hoàn toàn. Tôi vừa định cất kính thiên văn. Tiếng va chạm lớn khiến tôi vừa đặt kính viễn vọng xuống, lại nhanh chóng cầm lên nhìn qua. Một chiếc xe tải lớn đâm thẳng vào 4 hoặc 5 chiếc xe con. Khói bốc lên, tôi không thể nhìn rõ. Người bên kia có phải là người bình thường không? Mấy chiếc xe nhỏ đều có người ra ngoài. Họ bịt mũi và miệng trốn sang phía bên kia đường. Tôi đang may mắn khi thấy đều là người bình thường. Bỗng tài xế trên chiếc xe tải lớn đó rơi thẳng ra khỏi ghế lái. Và giây tiếp theo, hắn đứng lên trong một tư thế kỳ lạ. Cổ hắn như bị gãy, nhưng hắn vẫn còn sống. Đầu gục xuống, không có dấu hiệu gì, chạy ra lề đường. Có những người đang đứng, là thây ma. Tài xế xe tải lớn này đã bị nhiễm bệnh. Tôi nhìn anh ta lao vào một người phụ nữ ở phía bên kia, bị hắn trực tiếp bổ nhào xuống đất và cắn. Tôi không thể chịu nổi cảnh tượng đẫm máu này. Mẹ lo lắng đến đây, đấm lưng cho tôi. Tiểu Mặc, mẹ thấy những thứ này. Chúng ta ăn 2 năm cũng không thành vấn đề. Đừng nhìn những thứ này nữa. Thật đáng sợ. Mẹ, con sợ ai đó sẽ tìm thấy nơi này. Ở đây không ai biết. Kể từ khi mảnh đất này được chia cho gia đình chúng ta, không ai lên đây nữa. Con đường đó, lúc đó trưởng thôn để bán cây, tiện sửa luôn. Nhưng vẫn chưa lên đến đỉnh núi. Có thể biết rằng họ không biết gì cả. Lời nói của mẹ làm tôi yên tâm. Trong hang được tôi treo dây đèn. Đó là loại lắp pin trên đó, chuỗi đèn có thể sáng rất lâu. Mẹ tôi và tôi không sợ bóng tối, nhưng không có đèn chiếu sáng cũng không được lắm. Không ăn tối, mẹ tôi lấy ra một miếng thịt xông khói, lại lấy ra một ít rau của. Đơn giản là một món rau, một súp. Trong tuần sau khi thây ma bùng phát, mỗi ngày tôi đều dùng kính thiên văn để xem đường cao tốc. Kể từ vụ tai nạn đó, trên đường cao tốc toàn là xe cộ. Ngoài ra còn có những thây ma lang thang không mục đích. Khả năng hành động của thây ma khi không có con mồi cực kỳ chậm, nhưng một khi có chút gió thổi cỏ động, chúng như bị đánh thức. Tương đương với tốc độ của một người đàn ông trưởng thành. Nhưng, chúng đều dựa vào giác quan để phát hiện con mồi. May mà chúng không có ích. Không chủ động tìm kiếm thức ăn. Được rồi, đến ăn cơm đi. Hôm nay là sinh nhật con, mẹ đã làm trứng luộc cho con. Và nấu mì trường thọ. Tôi đặt kính viễn vọng lên bàn. Nhìn mì trường thọ trong bát. Tôi 27 tuổi rồi. Nghĩ về ngày tận thế, tôi cũng là người lớn có thể bảo vệ mẹ. Thấy tôi không cầm đũa, mẹ lo lắng hỏi có phải không ngon miệng không? Không đâu mẹ, con chỉ cảm thấy như vậy tiếp tục cũng rất tốt. Đứa trẻ ngốc nghếch, chờ những ngày này kết thúc. Mẹ làm cho con món thịt kho yêu thích của con. Ăn xong mì trường thọ rồi. Mẹ vào lều ngủ chưa? Tôi đang mở hộp đựng. Máy bay không người lái chưa được tháo dỡ. Xác sống bùng phát 1 tuần rồi. Tôi chỉ thấy tình hình trên đường cao tốc, trong làng và trong rừng. Tôi lại không biết, chẳng ổn tí nào. Vào ban đêm, khi mặt trăng lên, lén lút điều khiển bằng máy bay không người lái ra ngoài, xem tình hình trong làng thế nào. Bữa tối, mẹ nấu cơm. Tôi thấy sau khi trời tối, tôi lập tức lấy máy bay không người lái ra ngoài, từ vách đá phía sau đi vòng vào làng. Tôi không dám đến quá gần, nhưng dù vậy, dưới ánh trăng, sự hỗn loạn trong làng vẫn khiến tôi kinh ngạc. Chúa ơi, đây không phải là cháu gái của bà lão Hà sao? Mới 3 tuổi. Đứa vừa biết đi bộ. Là cháu gái của nhà bà Tú Liên. Mẹ tôi không biết khi nào bà đứng cạnh tôi, xem cảnh trong làng. Bà ấy không khỏi đỏ hốc mắt. Trong làng chắc không còn người sống nữa. Tôi lấy máy bay không người lái từ lối vào làng đến đường cao tốc, sau đó từ từ lái trở về. Sau khi đặt điều khiển xuống, tôi ôm mẹ, nhẹ nhàng an ủi bà ấy. Không ai trong chúng ta có thể cứu được mẹ. Hai mẹ con chúng ta không phải là Bồ Tát sống. Sau khi thây ma bùng phát, ngày thứ 40, mạng bị hỏng rồi. Vậy chắc đường nước và điện cũng bị hỏng rồi. May mà chúng tôi không dùng được điện. Bình thường tấm pin mặt trời cũng có rất nhiều điện. Hết điện thì dùng pin để sạc điện thoại, máy tính. Bởi vì tôi và mẹ muốn xem phim. Trước khi vào, tôi đã đặt rất nhiều kênh TV ngoại tuyến trên trang web. Ngày thứ 80 của dịch bệnh, mẹ tôi và tôi đang ăn sáng trong khi xem phim. Tiếng chim hót ở gần vang lên, làm cho chúng tôi cảm thấy thế giới đều đang hòa bình. Nhưng theo một giọng nói từ bên ngoài, khiến cho nụ cười của mẹ và tôi đều cứng đờ trên khuôn mặt. Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Tôi đặt đũa xuống và nhẹ nhàng đi đến cửa động.
đặt tai vào tảng đá. Muốn nghe chuyện gì đang xảy ra ngoài kia. Bùm, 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 bùm vài âm thanh vang lên. Tôi và mẹ tôi đều hoảng sợ trong lòng. Tiểu Mặc, có phải là tiếng súng không? Khẩu súng săn của ông con cũng từng nghe như vậy. Nếu thật sự có súng, vậy những người này là người tốt hay người xấu? Điều này khiến tôi từ ngày đầu tiên sau khi thây ma bùng phát đến bây giờ mới thật sự cảm nhận được sợ hãi. Nếu những người đó là người xấu, vậy số phận của chúng tôi có thể tưởng tượng được. Zombie không có ích, nhưng người thì sao? Tiếng súng không còn nữa. Ngay khi tôi nghĩ người đã đi hết, dưới chân núi có tiếng còi rất lớn. Chúng tôi đều có thể nghe thấy nó trong hang động. Chào mọi người. Chúng tôi là quân nhân của quân khu gần đó. Chúng tôi được lệnh đến đây để dọn dẹp xác chết. Nếu còn có người sống sót, mời mọi người mang theo hành lý của mình và thức ăn đến đầu cầu làng. Tất cả xác sống xung quanh đã bị tiêu diệt. Xin yên tâm đi ra. Mẹ nghe được rất phấn khích, vội vàng bảo tôi tháo đá ở lối vào hang ra. Nhưng tôi luôn cảm thấy không bình thường. Mẹ, chờ xem nhé. Tôi đã mua 2 máy bay không người lái, quyết định từ bỏ một chiếc để quan sát họ. Máy bay không người lái bay ra khỏi vách đá như thường lệ, đi vòng qua đường cao tốc, hình thành một đường bay theo kiểu chúng tôi không phải là người trong làng. Nếu phải từ bỏ chiếc máy bay không người lái này, tôi không sợ bị phát hiện. Tôi lái máy bay không người lái, lén lút dừng lại trên mái nhà ở ngã tư, vừa vặn có thể nhìn thấy họ. Tổng cộng có 10 người. Mỗi người đều có một khẩu súng trong tay. Họ nhìn người dân trong làng lần lượt xuất hiện. Vẫn còn vài người hàng xóm trong làng còn sống. Người nhà thường xuyên bắt nạt nhà tôi vẫn còn đó. Trong tay đều có một ít đồ ăn. Trong mắt họ mong muốn được cứu. Nhưng người đàn ông dẫn đầu chỉ giơ tay. Một vài người đàn ông giơ súng lên, nổ súng về phía thôn làng. Quả nhiên có vấn đề. Họ không phải là quân nhân, chỉ là nhân lúc virus bùng phát thì bắt đầu làm ác. Mẹ che miệng xem mọi thứ trong video. Sau khi đoàn người giết họ, không quên vào nhà và lục soát mọi thứ, những thứ có thể mang đi. Mọi người lên xe. Tôi mừng là họ không phát hiện ra. Tôi đợi sau khi họ đi, lái máy bay quay lại. Nhưng khi xe khởi động, người đàn ông dẫn đầu nhìn về hướng máy bay không người lái. Hắn vô thức nhìn, nhưng tôi chắc là hắn đã phát hiện ra. Vì sự an toàn của tôi và mẹ, tôi quyết định làm theo kế hoạch. Chờ xe của họ vừa đi, tôi điều khiển máy bay không người lái, bay thẳng đến một ngôi làng gần cổng cao tốc, để tôi có thể quan sát bằng kính thiên văn. Quả nhiên, ngôi làng nơi máy bay không người lái dừng lại, chiếc xe đã được sửa đổi đó cũng sớm vào trong. Vẫn dùng lời nói vừa rồi, nhưng không ai ra khỏi làng. Sếp, máy bay không người lái đúng là ở trong đó. Nếu không làm sao không ai ra được. Một người đàn em nói bên cạnh anh ta. Có thể là do bên cạnh tốc độ cao, làng này rõ ràng có nhiều thây ma hơn làng chúng tôi. Nhưng họ không hề sợ hãi. Tiếng súng vang liên tục. Một lúc sau trên mặt đất đầy thi thể. Tất cả đều là thây ma bị bọn họ giết. Họ hét lên nhiều lần bằng loa, cũng không có ai ra ngoài. Người đàn ông dẫn đầu nhổ một ngụm đờn xuống đất. Trong miệng không biết đã nói gì với tên đàn em bên cạnh. Chỉ thấy tên đàn em gọi mọi người lên xe. Xe đi rồi. Máy bay không người lái cứ đậu ở đó. Tôi trực tiếp tháo pin của điều khiển từ xa ra. Đám người này giúp chúng tôi dọn dẹp xác chết gần khu vực xung quanh. Chúng tôi đã có khoảng 1 tuần yên tĩnh. Tuần này không có bất kỳ tiếng kêu gào nào của thây ma. Dường như trở lại thời điểm trước khi thây ma bùng phát. Xác chết trên đường cao tốc. Gió mạnh hơn một chút, chúng tôi đều có thể ngửi thấy mùi thối rữa. Cũng không biết trong không khí ở đây có sáu khuẩn không. Nó có ảnh hưởng đến chúng tôi không? Mẹ tôi đến và đưa cho tôi một cái khẩu trang. Tiểu Mặc, cho con một thứ tốt. Mẹ vừa cho băng vệ sinh khâu ở giữa 2 miếng khẩu trang. Con ngửi thử xem, băng vệ sinh này bên trong có thêm công nghệ probiotic, có thể ức chế 6 khuẩn xấu, phân hủy mùi và rất thoáng khí. Tôi mang theo khẩu trang do mẹ tôi may và thử nó. Thật sự khử mùi, mùi thối rữa trên đầu mũi đã tiêu tan rất nhiều. Vì vậy chúng tôi xếp băng vệ sinh lại với nhau, làm thành một tấm màn nhỏ, treo ở cửa động. Mùi thối rữa trong hang động đã tiêu tan rất nhiều ngay lập tức. Hôm nay chúng ta ăn gà. Gà Rutin nở gà con rồi, để ăn mừng. Mẹ giết một con hầm. Máu giết gà này không thể đổ bừa được. Mùi máu dễ dàng dẫn thây ma đến đây. Không sao, chúng ta có cái này. Xem, có phải khô thoáng không? Hơn nữa một chút hương vị cũng không ngửi ra được. Tôi cầm lên và ngửi. Đúng nè, lúc này, ở phía xa đường cao tốc, xuất hiện một đám thây ma. Chúng đột nhiên nhìn vào vị trí cửa hang của chúng tôi, nhưng lúc sau lại mất phương hướng. Tôi và mẹ đang ăn súp gà, không biết gì về thủy triều xác sống bên ngoài. Khi tôi uống hết súp, khi đứng ở cửa hang muốn nhìn ra bên ngoài, mới nhìn thấy đám thây ma cuối cùng đã rẽ vào một góc khác rồi.
Tôi vội vàng cầm kính viễn vọng lên nhìn qua. Trên đường cao tốc, một khu vực rộng lớn đầy thây ma. Tôi nhìn kỹ chúng. Sao cảm thấy thủy triều xác sống này không biết từ đâu tới. Có chút khác với nhóm ban đầu ở bên này. Độ nhạy cảm của đám thây ma này cực cao. Ngay cả tiếng chim hót cũng biết rõ. Hướng đó. Lẽ nào thây ma cũng có thể tiến hóa sao? Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Tôi vào lều. Thấy mẹ ngủ chưa? Tôi cũng ngủ một lát. Vừa mở mắt không ngờ trời đã tối rồi. Mẹ đã làm bữa tối rồi. Mẹ ơi, mấy ngày nay đừng xào nữa. Ăn chút chay đi. Đám thây ma này hình như thính giác tốt hơn nhiều so với trước đây. Được rồi, tối nay ăn cháo rau xanh nhé. Tôi dùng kính thiên văn, quan sát ngôi làng nơi máy bay không người lái dừng lại. Đám người đó từ lần trước không bao giờ quay lại nữa. Đã 1 tuần rồi. Không biết máy bay không người lái còn điện không? Tôi lấy pin ra. Cài đặt điều khiển từ xa của máy bay không người lái. Khởi động máy bay không người lái điều khiển từ xa còn có điện. Tôi đã quan sát một vòng trước, xác nhận không có vấn đề gì, trở về từ vách đá phía sau. Tháng thứ 6 khi dịch bệnh bùng phát, dần dần vào mùa đông, xác chết bên ngoài lâu rồi không ăn. Khả năng hành động trở nên rất chậm, giống như đang cố ý duy trì thể lực, thậm chí có thây ma bắt đầu tự giết lẫn nhau. Ăn lẫn nhau. Mấy lần tôi cũng vừa vặn nhìn thấy, khiến tôi cả ngày nay không ăn gì cả. Mấy tháng nay bên này mọi thứ đều an toàn. Ngoại trừ sau khi đám người lần trước đến, nửa năm nay không có ai lại qua bên này. Trên đường cao tốc xuất hiện 2 lần xe. Chỉ là sau khi bọn họ xuất hiện không phải bị thây ma vây quanh, cũng là bị xe cộ trên đường đó chặn lại. Cuối cùng đều trở thành thành viên của đội quân Zombie. Mấy ngày nay, củ cải tôi trồng, dài bằng tay. Để không để nó trở nên quả chín, chúng tôi rút hết củ cải ra, làm thành củ cải chua. Đợt thứ 2 tôi trồng bắp cải nhỏ yêu thích của mình. Khi tưới rau, tôi cố ý dùng khăn vệ sinh tích trữ trước đó. Lọc nước mưa thu được. Nước mưa bị ồng nhiễm bởi máu zombie. Sau 3 lớp lọc trở nên rõ ràng. Buổi tối tôi nằm cạnh mẹ. Mẹ, tận thế đã bùng nổ gần 1 năm rồi. Chúng ta có thể được cứu không? Có, Tiểu Mặc à. Đất nước chúng ta mạnh như vậy. Chỉ là vấn đề thời gian. Bây giờ chúng ta có đủ nguồn cung cấp. Đừng nghĩ nhiều như vậy. Mấy ngày nay bên ngoài trời mưa liên tục. Trong hang cũng rất ẩm ướt. Tôi chạm vào bức tường ẩm ướt. Lông mày nhíu chặt, mẹ. Nếu chúng ta cứ ở trong môi trường ẩm ướt như vậy, dễ bị bệnh. Không sao đâu, mẹ có cách giải quyết. Mẹ lấy ra băng vệ sinh tự do mà tôi đã tích trữ trước đó. Sau đó bắt đầu dán băng vệ sinh lên tường. Vừa dán vừa giải thích cho tôi. Điểm tự do, lớp nước khóa hút tức thời của nó có thể giữ cho hang động khô ráo. Probiotic bề mặt, có thể ngăn chặn sự sinh sản của virus trong hang động. Con cũng đừng nhàn rỗi, làm với mẹ đi. Qua một lát, bức tường ẩm ướt của hang động bị chúng tôi dán đầy. Trong hang động lập tức khô rất nhiều. Tôi thở dài. Cũng may lúc đó tích trữ nhiều lắm, nếu không dùng thì đau lòng chết đi được. Hôm nay tôi đang tưới nước, ở trên này. Bên ngoài bỗng nhiên truyền đến giọng nói của một người phụ nữ. Đây là đỉnh núi. Sao lại có người lên đây? Đoàn người, nghe tiếng bước chân khoảng 7-8 người. Âm thanh càng ngày càng gần. Nếu trên này không có đất, ông đây đã giết rồi. Một người đàn ông chửi thề. Nghe âm thanh, tôi có thể cảm thấy họ ở gần lỗ. May mà lỗ đã mọc đầy cỏ rồi. Chắc là họ sẽ không phát hiện ra, nhưng tôi vẫn sợ. Tôi tìm thấy con dao thái rau, tay run rẩy đứng ở cửa hang, nhìn mẹ đang ngủ trưa trong lều. Lão đại, thực sự có một mảnh đất trên đó. Có rất ít khoai tây trên cánh đồng, nhưng vẫn đủ cho chúng ta ăn lâu rồi. Xem đi anh Quân, người ta nói trên này có một mảnh đất. Bà lão trong thôn chúng tôi được chia mảnh đất này. Bà ta không thể không trồng, thì ra họ không có thức ăn. Người phụ nữ đó vẫn ở cùng làng. Nghe có vẻ lớn bằng tôi. Có lẽ là để sống. May mà cô ta không biết có một cái hang trên đó. Khoảng nửa tiếng sau, đoàn người vui vẻ xuống núi. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, mẹ cũng vừa dậy lại rồi. Có chuyện gì vậy? Tiểu Mặc sao còn cầm dao nữa? Vừa có một nhóm người lên đây. Mẹ tôi tỉnh táo ngay lập tức. Đi tìm vũ khí, mẹ. Người đã đi rồi. Không sao đâu, tận thế càng lâu, càng nhiều người thiếu thức ăn. May mà đã ở cửa hang đã mọc đầy cỏ rồi. Miễn là chúng ta trốn được, chắc chắn sẽ không bị phát hiện. Bùm, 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 bên ngoài bỗng có tiếng súng. Khiến mẹ tôi và tôi run rẩy. Anh Quân, thây ma càng ngày càng nhiều, làm sao bây giờ? Là đám người vừa rồi. Chắc là lúc xuống núi bị đám thây ma phát hiện. Nhưng nghĩ lại cũng không đúng. Khi họ lên đây, không thể nào không có thây ma phát hiện. Tôi đang nghe ở cửa hang, dần dần, tiếng gầm của đám thây ma cũng bắt đầu xuất hiện. Trên núi xuất hiện thây ma, rất không thân thiện với chúng tôi. Anh,
Tránh ra, tiếng hét của người phụ nữ dường như làm cho các thây ma phấn khích hơn. Mà nó, anh Dương, nổ chúng đi. Người đàn ông dẫn đầu vừa nói xong khoảng 10 giây. Có một tiếng động lớn bên ngoài. Những tên này có bom. Nỗi sợ hãi trong tôi lại trỗi dậy. Nếu những người này vô tình làm nổ tung nơi này, phải làm sao? Tôi vội vàng suy nghĩ, chắc chắn sẽ có cách. Gà Rutin, mẹ đi giết một con gà Rutin đi. Tiểu Mặc, con định đi làm gì vậy? Tôi vừa cầm máy bay không người lái vừa nói với bà ấy phương pháp của tôi. Con muốn thu hút tất cả thây ma dưới chân núi. Mẹ có chút do dự, nhưng để sống, tôi phải làm thế. Bom bên ngoài càng ngày càng mạnh. Mấy lần đều ở miệng hang. Nếu nổ thêm vài lần nữa, chúng tôi hoàn toàn bị lộ. Mẹ giết gà. Tôi buộc bằng máy bay không người lái đến ngôi làng gần đây. Quả nhiên lần trước, thây ma đi lạc. Tất cả đều lang thang trong làng. Ngửi thấy mùi máu đã lâu không thấy. Tốc độ chậm của chúng trở nên nhanh hơn. Đi theo máy bay không người lái đến đỉnh núi. Và tôi cũng nhìn thấy khuôn mặt của những người đó. Tôi có ấn tượng về cô gái đó, con gái nhỏ của trường làng, da trắng và đẹp. Người đàn ông dẫn đầu có một vết sẹo trên mặt, chỉ riêng ngoại hình là xấu xa. Đại ca, có máy bay không người lái. Có người cố ý mang lên đây. Người đàn ông mặt sẹo nhìn vào máy bay không người lái của tôi. Trong lòng tôi giật mình, sợ chết người rồi. Mà nó, thằng khốn nào làm không biết. Đại ca, bom không đủ. Đạn cũng sắp hết rồi, làm sao đây? Sau khi thây ma nhìn thấy người sống, như sói lao về phía họ. Họ không có thời gian để thả bom. Kết cục có thể tưởng tượng. Tôi sẽ quay đầu máy bay, dừng lại trên mái nhà của một ngôi làng dưới chân núi. Qua hang động, bên ngoài liên tục truyền đến âm thanh gặm nhấm. Tôi rất sợ. Nhìn mẹ cũng sợ hãi. Nhưng tôi không có cách nào. Để sống, tôi phải làm thế. Buổi tối mẹ tôi và tôi không ngủ được. Tiếng hét xác sống bên ngoài làm cho chúng tôi không buồn ngủ chút nào. Có cảm giác như chúng sẽ xông vào bất cứ lúc nào. Nửa đêm, tôi thậm chí có thể nghe thấy âm thanh liên tục. Đây là trước đây Sammy chưa từng có. Lúc tôi thức dậy là trưa hôm sau. Tôi đang ăn trưa với mẹ. Hai người ngầm hiểu không nhắc đến chuyện ngày hôm qua nữa. Nhưng những điều lớn hơn đã xảy ra. Chúng tôi bị phát hiện rồi. Sau khi thây ma ngày tận thế bùng nổ, tôi trốn vào hang với mẹ tôi. Sống trong hang bằng cách nuôi gà và trồng rau. Chúng tôi bị phát hiện rồi. Tôi nghe thấy giọng một cô gái khàn khàn từ bên ngoài hang động. Có ai không? Làm ơn giúp tôi. Máu cả người tôi như bị đóng băng. Mẹ tôi lo lắng nhìn tôi. Bên ngoài là ai vậy? Tiểu Mặc, mẹ ơi, bên ngoài không phải người. Bên ngoài chỗ chúng ta toàn là thây ma đang lang thang. Không thể có người sống ngoài kia cầu cứu được. Tôi nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Xác sống thực sự tiến hóa rồi. May mà họ không tìm thấy cửa động của chúng tôi. Sau một thời gian dài như vậy, đã hợp nhất với hang động rồi. Không dễ dàng tìm thấy. Mẹ tôi và tôi lo lắng ăn xong bữa trưa. Hôm sau bên ngoài có tuyết rơi. Mãi đến tối mới dừng lại. Một cái gì đó khủng khiếp hơn đã xảy ra. Xác sống bên ngoài bắt đầu không ngừng đâm vào hang động. Tôi nằm bên cạnh mẹ tôi run rẩy. Những thây ma tiến hóa này giống như những cái bóng bám dính. Ban ngày dùng đủ loại giọng nói để lừa gạt. Đêm khuya thì dùng móng vuốt cao. Sự thay đổi xuất hiện vào sáng sớm ngày thứ 5. Tuyết rơi dày đặc. Chẳng bao lâu sau, một bức tường tuyết cao nửa người được dựng lên ở lối vào hang động. Tiếng gầm của những con quái vật đó dần dần biến mất. Nhiệt độ thấp đóng băng khốc của chúng. Gió lạnh làm lu mờ hơi thở của chúng tôi. Thời gian này, tranh thủ thây ma không có ở xung quanh. Mẹ tôi và tôi tìm thấy một chỗ đất mềm. Dùng cuốc muốn đào xuống, nhưng chưa đến độ sâu nửa mét. Đầu sảnh đâm vào đá granite cứng. Bên trong núi là cả một khối đá. Không có lối thoát. Hôm nay tôi đang ở trong lều chỉnh sửa radio. Không ngờ lại nhận được tín hiệu yếu ớt. Âm thanh phát ra không liên tục. Quân đội đã thiết lập căn cứ chính thức ở nhiều nơi. Vị trí của những căn cứ này ở căn cứ Hồng Sơn. Có điều kiện có thể tự đi. Chúng tôi cũng đang tích cực. Xác sống, chúng tôi sẽ không bỏ cuộc. Đám đông, tiếng nói không liên tục. Ngay sau đó tín hiệu biến mất. Tuyết dừng lại một lúc vào giữa trưa. Tôi lấy điều khiển từ xa của máy bay không người lái. Đây là máy bay không người lái cuối cùng. Pin chỉ có thể chịu được 20 phút ở nhiệt độ thấp. Khoảnh khắc cất cánh, máy bay không người lái có thêm một vài chữ cái nổi bật. Sashi màu đỏ tươi. Tôi điều khiển máy bay không người lái bay không mục đích. Mặc dù biết hy vọng rất mong manh, nhưng tôi cũng phải nắm lấy tia hy vọng này. Mấy ngày tới, mỗi ngày tôi thả máy bay một lát trong tuyết. Máy bay không người lái liên tục bay xung quanh. Nhưng chậm trễ không có hy vọng. Ngày tuyết bắt đầu tan. Ác mộng trở lại. Tiếng gầm trong sương mù buổi sáng đã thay đổi. Không còn là sự bắt chước mơ hồ. Đó là một loại tiếng kêu gần gũi hơn với ngôn ngữ của con người. Người sống thơm quá. Người sống thơm quá.
Tôi nhìn thấy từ kính thiên văn, khoang mũi của những thây ma đó phồng lên, không ngừng đánh hơi xung quanh. Khứu giác của chúng đã tiến hóa. Chúng tôi đã giết con gà Rutin cuối cùng, dùng máy bay không người lái treo bay ra ngoài vòng tròn, muốn dẫn đám thây ma quanh hang đi. Nhưng vài giờ sau, đám thây ma lại trở về với một thân cành cây và dây leo. Chúng đã có ý thức cơ bản rồi. Chỉ cần cho rằng ở đây có người sống, chúng sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Đêm thứ 10 tuyết tan. Cổng đá phát ra âm thanh bùng bụp. Mẹ tôi và tôi đang ở trong lều, nghe tiếng đống đổ nát, giống như nhịp trống đếm ngược. Mẹ ôm chặt lấy tôi, đừng sợ. Mẹ ở đây. Lúc này, bầu trời vang lên tiếng động cơ của trực thăng. Một chiếc trực thăng có in hình ngôi sao đỏ đang lơ lửng trên cửa hang. Ánh sáng mạnh của đèn pha quét qua đám thây ma khắp núi. Những người lính mặc quân phục đi theo dây thừng xuống, âm thanh vũ khí trong tay vang lên. Bọn thây ma toàn bộ ngã xuống đất. Xin chào, chúng tôi là đội giải cứu quốc gia. Đội 7, khi trực thăng cất cánh, nơi khói bốc lên trên cánh đồng tuyết xa xa. Những người sống sót đã được tìm thấy. Cuối cùng tôi cũng hiểu, sự cứu rỗi thật sự không bao giờ là ngẫu nhiên. Khi máy bay không người lái lần đầu tiên bay về phía bao tuyết, khi quân đội trên bản đồ đã đánh dấu mọi tín hiệu đáng ngờ, không từ bỏ bất kỳ đồng bào nào. Khi lời thề được khắc vào xương máu của mỗi người cứu hộ, hy vọng đã gieo hạt giống trong tuyệt vọng. Chào mọi người, vì vấn đề bản quyền, cho nên đoạn kết thúc này là tôi chuyển thể. Mọi người muốn xem bản gốc? Bạn có thể nhấp vào góc dưới bên trái để tải xuống câu chuyện tìm kiếm sống sót trong hang động. Bản gốc hay hơn. Mọi người ủng hộ bản gốc nhé.